Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Hello các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh Quy Nhơn City. Thì hôm nay thì Thọ sẽ quay cho mọi người một cây cầu mới của thành phố Quy Nhơn mới được làm xong các bạn. Đây, đây là cây cầu mới của thành phố Quy Nhơn, có tên là cầu Huỳnh Tấn Phát nè các bạn. Đây là một số thông số của cây cầu Huỳnh Tấn Phát này. Có chiều dài là 111,85m và chiều ngang là 12m các bạn. Đây, một vòng cho các bạn xem cây cầu này nha. Mục đích xây cái cầu này các bạn là nối liền từ cái đảo của đường Lê Thanh Nghị. Đó, bên phía đó là đường Lê Thanh Nghị. Tố Hữu, rồi với nhiều con đường nữa các bạn. Xem bên này, khu dân cư bên này. Chứ còn ngày xưa các bạn nếu mà muốn đi từ khu dân cư bên này thì phải vòng xuống cầu 2. Cầu 2 đường Võ Nguyên Giáp các bạn. Khá là xa, muốn qua bên này thì phải vòng như thế này. Đó, bên này thì chỗ này thì chắc chắn người ta sang mặt bằng để mà phân lô bán nền rồi. Đấy, đây là một số cái hình ảnh của cầu Huỳnh Tấn Phát. Cầu làm khá là đẹp các bạn. Lan can bằng là inox nè các bạn. Đấy, các bạn đi xem. Còn đây là sông Hà Thanh nè các bạn, cửa đổ ra đầm Thị Nại của biển Quy Nhơn. Hướng này thì hướng ngược về phía trên của sông Hà Thanh. Đấy. Phía này là phía đổ ra cầu 2, đổ ra đầm Thị Nại. Ở hướng này thì các bạn có thể tinh mắt có thấy là bên này là núi Bà Hỏa. Đấy. Bên này thì có các tòa nhà cao nhất như Quy Nhơn, TMS rồi Antara. Phía dưới sông thì người dân bắt phển hay là dẹm các bạn rất là nhiều. Rồi, ok các bạn, bây giờ thì họ sẽ bay một vài đoạn flycam cho mọi người xem nhé. Ở phía này là ở phía dưới chân cầu nè các bạn, cầu dài hơn 100m cho nên thì thấy nó cũng khá là đẹp các bạn. Đấy, đây là cái con đường mà chạy dọc lên ở đường Điện Biên Phủ các bạn, Điện Phủ mới, nhưng mà cái đoạn này thì chưa làm xong. You, night, yeah.
and